One Piece 1017 cộng, vết sẹo của Shanks, dâu đen sợ Luffy thức tỉnh trái Komu Komu. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Top Manga. Như mình đã nói rất kỹ trong video phân tích chap 1017 ngày hôm qua, thì trái Komu Komu đúng là do băng tóc đỏ cướp, khiến Husu bị tống vào tù suốt 10 năm. Nhưng có một điều mình để dành chưa đề cập liên quan tới Rob Lucy, kẻ mà Husu nhắc tới trong câu chuyện với Jinbe. Hắn tự nhận mình sánh ngang thiên tài Rob Lucy. Nếu Jinbe công nhận điều đó thì mình nghĩ Husu có lý do để mà tị nạnh, bởi hắn cũng từng là một đặc vụ cấp cao của CP9, chỉ vì một trái ác quỷ bị cướp bởi băng hải tặc tóc đỏ mà lại bị phạt nặng như vậy. Còn Rob Lucy và Kaku thì sao? Bị hai thằng tân binh đánh bại ngay tại NS Lobby, cơ của chính phủ thế giới, biểu tượng trong suốt mấy trăm năm bị bắn rụng. Tù nhân là Frankie và đặc biệt là Nico Robin bị cướp mất ngay ở nơi đại diện cho công lý, thêm cả bản thiết kế vũ khí cổ đại Pluton, thứ mà Rob Lucy cùng đồng đội của hắn mất nhiều năm trời vẫn không lấy được. Rồi Buster Call thất bại đầy nhục nhã. Tất cả chuyện này chỉ chứng minh rằng Rob Lucy đã thua toàn diện. Dĩ nhiên Luffy không đời nào so sánh được với Shanks. Ấy vậy mà Lucy, Kaku không những không bị phạt, lại còn được thăng cấp lên CPO, trong khi Husu thì ngồi tù suốt 10 năm. Biết chuyện, chắc chắn hắn sẽ cảm thấy bất công, căm phẫn đối với Rob Lucy cũng như chính quyền thế giới. Mà tính ra một trái ác quỷ sao bằng bản thiết kế Pluton, cộng với người duy nhất còn sống đọc được Poneglyph. Mình cũng tự hỏi như vậy rất nhiều và cảm thấy tội nghiệp Husu, vì tính ra thất bại của hắn còn có thể hiểu được do băng tóc đỏ quá mạnh, trong khi Rob Lucy để mất hai thứ vô cùng nguy hiểm, giá trị hàng đầu, tội đáng lý phải nặng hơn. Nhưng lẽ nào Husu cũng như chúng ta đều chưa rõ hết tiềm năng và sức mạnh của trái Komu Komu? Như đã hứa ở video ngày hôm qua, ngay bây giờ mình sẽ gửi tới anh em về giả thuyết vô cùng thú vị về lý do tại sao với năng lực cao su, Luffy sẽ trở thành vua hải tặc. 1. Shanks và dâu đen đánh nhau vì trái Komu Komu. Chắc chắn nghe xong tiêu đề anh em sẽ thấy hơi buồn cười khi mình bảo Shanks bị dâu đen xăm cho vết sẹo khi hai người đại chiến vì trái Komu Komu, nhưng thực chất nó lại hợp lý vô cùng. Bởi chúng ta không ai biết Teach cào trúng mắt trái của Shanks khi nào. Đầu tiên khi chúng ta theo dõi hồi tưởng về Oden, băng dâu trắng và băng Roger có đánh nhau, nhưng sau 3 ngày 3 đêm, mặt mũi Shanks vẫn bình thường. Lúc ấy Shanks hãy còn bé tẹo, nhưng khi đọc flashback của Thánh Bucky ở chap 19, Shanks đã lớn hơn nhiều. Anh vẫn chưa có sẹo, tức là vết băng trên mắt trái trong hồi tưởng về Oden không phải vết sẹo ba que bây giờ. Và suốt thời gian sau đó, băng Roger cũng như băng tóc đỏ của riêng Shanks cũng chưa từng chạm trán với băng dâu trắng. Tại sao mình dám khẳng định như vậy ư? Đây là cuộc nói chuyện của anh và dâu trắng trong chapter 434 khi cả hai đều là tứ hoàng. Roger, Garp, Sengoku, người hiểu rõ biển ở thời kỳ ấy càng lúc càng ít đi. Đã 22 năm rồi, đó là điều đương nhiên. Người cũng tiến bộ nhiều lắm, tên học việc trên tàu của Roger. Qua cách nói chuyện, dâu trắng đang ôn lại kỷ niệm. Shanks thì nói đã 22 năm trôi qua, tức là sau trận đánh đó, dâu trắng chỉ ngồi uống rượu với Roger trước khi vua hải tặc chết. Còn lại, ông không gặp bất cứ ai, kể cả Rayleigh, Shanks trong suốt 22 năm qua. Mặc dù dành lời khen cho Shanks, nhưng trong ký ức của dâu trắng, anh vẫn là hải tặc tập sự năm nào. Để khẳng định chắc chắn hơn thì anh em hãy theo dõi khung tranh này. Hồi đó ta hay đánh nhau với Roger nên cũng biết mặt được vài đứa. Cái tên ngố mũi đỏ hay đi với người, hắn còn sống không? Rõ ràng từ khi băng Roger giải tán theo lệnh của thuyền trưởng, họ chưa đụng độ dâu trắng lần nào. Vậy Shanks lấy đâu ra cơ hội solo với dâu đen? Mà hơn nữa, ở cương vị của anh là thuyền trưởng, anh sẽ đối đầu với dâu trắng hoặc bẩn bẩn là Mako, chứ ai lại đi đánh nhau với tên vô danh như Teach. Từ đó mình suy ra, mặc dù Shanks chưa từng giao đấu với băng dâu trắng, nhưng anh lại có một lần đụng độ với Teach. Việc này ngay cả dâu trắng cũng không biết, bởi khi đó Teach tự ý hành động, bỏ đi làm gì đấy một mình. Vậy nên khi Shanks kể chuyện này, dâu trắng mới tỏ ra khó hiểu. Dâu trắng, tôi đã trải qua vô số trận đấu, chịu vô số vết thương, nhưng bây giờ chỉ có nó là còn nhức nhối. Vết thương này không phải do mạo hiểm, cũng không phải đánh nhau với mắt diều hâu. Kẻ đã để lại cho tôi vết sẹo này là một kẻ trong băng của ông, Teach, dâu đen. Không phải do tôi sơ suất. Anh em hãy quan sát kỹ thái độ của dâu trắng. Ông khá bất ngờ khi Shanks cay cú đến vậy, và không biết làm cách nào mà Teach có thể đả thương người mạnh cỡ Shanks lại lành lặn trở về. Bởi Shanks nhấn mạnh rằng anh không hề chủ quan mà vẫn không tránh được, chứng tỏ dâu đen che giấu thực lực quá giỏi. Dâu trắng hoàn toàn không biết gì, và ai cũng biết tới trận chiến kinh điển giữa Shanks và Mihawk, nên anh cũng nói luôn vết sẹo này không phải mắt diều hâu gây ra. Hơn nữa, bọn từng để lại sẹo cho Shanks anh đã xử lý hết rồi, trừ con lươn biển ở gần làng Fuchsia, và dâu đen là Shanks chưa thanh toán nợ nần được. Bị một kẻ vô danh, thậm chí không có cả truy nã, xăm cho mình 3 hình sọc trên mặt mà không trả lại nó phát tương tự được, bảo sao Shanks chẳng cay. Tuy nhiên họ đánh nhau khi nào thì ở chapter 1017, Husu đã gợi ý cho mình thời điểm Shanks gặp Teach là vào khoảng 12 năm trước, khi cùng xuất hiện để cướp trái Komu Komu, hoặc chỉ đơn giản là một sự tình cờ. Trong chap 1, tức là thời điểm 12 năm trước,
Shanks đã có vết sẹo trên mắt trái, cùng với trái Komu mà Lakiru xác nhận họ cướp được từ thuyền địch, và đó cũng là lúc Husu bị bắt sau khi không hoàn thành được nhiệm vụ. Hôm trước mình có nói Shanks cướp từ chỗ của Husu, nhưng lý do anh đi cướp là gì? Roger từng ăn trái Komu rồi Shanks đi đoạt di vật của thuyền trưởng ư? Mình đã đưa ra đủ bằng chứng để loại bỏ giả thuyết này. Giả thuyết khác là Shanks làm vậy vì thích. Hải tặc thì phải ăn cướp, vô tình họ gặp Husu nên đánh. Có điều Shanks không giống loại hải tặc khác, chủ động gây hấn với chính quyền nên mới được Sengoku nể mặt, còn ngồi đối thoại với cả Ngũ lão tinh nên chưa chắc Husu đã bị bằng tóc đỏ đánh. Còn thuyền địch mà Lakiru nói cũng không hẳn là tàu của chính phủ. Sau một đêm vắt óc suy nghĩ, mình đưa ra một lập luận hợp lý hơn nhiều. Từ việc Husu để mất trái ác quỷ cho tới trận đánh của Shanks và Dâu đen. Và giả thuyết như sau: khi Husu vận chuyển trái ác quỷ, Dâu đen không hiểu vì sao đã nắm được tin tức này nên hắn rời băng dâu trắng đi để cướp. Về năng lực của trái Komu, Teach thừa biết chap 440 hắn có kể cho A rằng căn cứ vào nội quy, ai tìm thấy thì có quyền ăn. Hình dạng thực tế có in trong sách, ta nhớ rất rõ cho nên ta biết được đó là trái ta hằng mơ ước. Dâu đen có một cuốn sách ghi chép về tất cả các trái ác quỷ giống như Sanji, không khó hiểu khi hắn nắm rõ về trái cao su như lòng bàn chân. Dâu đen cũng biết mình có khả năng sở hữu nhiều hơn một năng lực. Ngoài trái Yami Yami, có thể nói trái Komu cũng bị hắn nhắm đến. Vì khi dâu trắng còn khỏe, bố bảo Teach cũng không dám nhằm nhè trái Kura. Mà quá nhiều năm trôi qua, không tìm thấy trái bóng tối nên hắn đã quyết định đi cướp trái cao su trước. Hắn đi một mình hoặc chỉ dẫn theo vài ba người, nhưng khả năng là Teach một mình rời tàu Moby Dick là rất cao. Để tránh bị dòm ngó, một mình hắn giao chiến với bằng tóc đỏ, xăm cho Shanks vết sẹo rồi tẩu thoát mà không sao cả. Thật sự ghê gớm. Với kẻ như vậy, rõ ràng Husu không phải đối thủ, kể cả dâu đen có đi một mình, hắn vẫn thừa sức làm thịt cả đoàn hộ tống. Và quả thực là hắn thịt được thật. Chỉ tiếc là trên đường rút lui, Teach gặp chúng bằng tóc đỏ, hải tặc gặp nhau dĩ nhiên sẽ đánh và cướp. Dâu đen thấy bất lợi nhưng vẫn cố sống, cố chết giữ trái Komu, tới khi không giữ được nữa mới thôi. Anh em thắc mắc vì sao cướp được, dâu đen không ăn ngay phải không? Mình sẽ trả lời luôn, rất dễ thôi, đó là hắn sợ chết đuối. Vì Teach đi có một mình, chẳng hạn đen đủi gặp địch mạnh và đông, hốc trái ác quỷ vào rồi làm sao mà bơi hay là lặn xuống biển bỏ trốn được nữa. May mà hắn chưa ăn, chứ không thì đố thoát được khỏi tay bằng tóc đỏ. Nhưng phải công nhận 12 năm trước, dâu đen cũng rất đáng gờm. Ba hải tặc khác không bơi được đã đành, bằng tóc đỏ ai ai cũng toàn người nháy. Teach nhảy xuống biển cũng khó thoát, vậy mà hắn lại thoát được, một mình chơi lại cả băng, tặng cho gã thuyền trưởng vết sẹo, rồi vứt lại trái Komu xong bỏ chạy. Thì mình không hề tăng bốc dâu đen khi nói một mình hắn tiêu diệt cả đoàn áp tải, đẩy Husu vào tù. Tới đây mọi chuyện sẽ hợp lý hơn rất nhiều. Mọi khúc mắc trong lòng mình đã có lời giải. Từ chỗ Shanks vẫn được chính quyền coi trọng, vết sẹo của anh có từ khi nào, hay lý do dâu đen không mang theo Husu khi giải phóng tù nhân ở tầng 6 Impel Down. Bởi Husu cũng căm ghét Teach, kẻ trực tiếp đẩy hắn vào tù. Vì dâu đen mới là người cướp trái Komu trước, sau đấy bị Shanks cướp lại, rồi nó thuộc về Luffy và mọi thứ tiếp diễn tới bây giờ. Và như anh em đã biết, hợp lý hơn nhiều rồi phải không anh em? Thực ra chẳng có động cơ đặc biệt nào để Shanks cướp trái Komu. Đơn giản, đấy chỉ là chiến lợi phẩm trong một trận đánh của hải tặc. Kẻ quan tâm, coi trọng nó là chính quyền lẫn dâu đen. Lý do mình sẽ nói trong phần 2. 2. Lý do dâu đen phải sợ Luffy thèm khát trái Komu. Việc dâu đen thèm khát trái Komu thì không có gì phải bàn cãi. Luffy bị hắn nhắm đến ở Water 7, một phần vì giao cậu cho chính quyền, hắn sẽ được gia nhập Thất Vũ Hải. Lý do sâu xa là nộp cái xác Luffy, dâu đen còn thu lại được cả năng lực của trái Komu no Mi. Bởi khi mang người sống hay người chết tới thì chính quyền đều chấp thuận. Ace được giữ mạng vì Teach không có nhu cầu ăn trái Mera và hắn muốn kích động dâu trắng khai chiến với hải quân. Còn bắt được Luffy thì Teach sẽ giết ngay. Nguyên nhân đầu tiên khiến dâu đen khao khát trái Komu đến vậy là vì đặc tính đàn hồi của nó. Ở Dressrosa, Teach vẫn chưa từ bỏ tham vọng khi lệnh cho Burgess tìm cơ hội giết Luffy. Nhưng Sabo xuất hiện kịp thời, trái Komu có một sức mạnh đáng kinh ngạc, giúp dâu đen khắc phục nhược điểm của trái Yami. Và như anh em đã biết, sau khi ăn trái bóng tối, Teach không phân tách cơ thể ra được, lại còn phải nhận gấp đôi sát thương lẫn đau đớn. Chúng ta cứ đặt giả thuyết khám phá trái ác quỷ thứ 3 của hắn. Trái này có thể kháng lại sát thương vật lý và mục tiêu là trái Doan thần thoại của Mako. Nhưng giờ thì ứng viên sáng hơn, mục tiêu đầu tiên của dâu đen là trái Komu của Luffy. Nói tới đặc tính kháng lại sát thương vật lý, thứ mà dâu đen sợ nhất thì trái Uo no Mi, model thanh long của Kaido mới là số 1. Nhưng Teach không ảo tưởng tới mức nghĩ mình giết nổi con quái vật đó. Trái của Mako cũng tốt, nhưng Teach không phân tách được cơ thể do ảnh hưởng của trái bóng tối. Anh em nhận ra vấn đề rồi chứ? Còn trái Komu trước time skip, ta thấy súng đạn, đại bác, tất cả đều vô hại, đấm đá cũng chẳng có ích gì. Luffy chỉ sợ ai có haki hay đá biển, hoặc là tinh thông lục thức, kiếm sĩ, còn lại cậu không ngán những đòn tấn công vật lý thông thường. Trong khi dâu đen bị đấm thường
cũng đau như có người thông ás. Hắn không phân tách được cơ thể thì biến cơ thể thành cao su, qua đó kháng lại đòn tấn công vật lý bình thường. Sau khi time skip, ta thấy khi kết hợp haki vũ trang, dù cơ thể đã cường hóa cứng lên thì bản chất vẫn là cao su, tính dẻo được giữ nguyên. Doflamingo dùng haki vũ trang tấn công vẫn bị bật ra như thường. Đây chính là thứ dâu đen thèm khát. Mọi cú đấm đá đều vô dụng, còn chém thì hên xui. Ví dụ lúc Cracker chém lù suýt đứt tay, nhưng lúc sau hắn đâm vào bụng cậu lại chẳng ăn thua gì, chứng tỏ haki mạnh hơn sẽ không còn sợ đào kiếm nữa. Đánh với tướng hoàng thì phải chấp nhận bị thương, kể cả Kaido còn bị lù và rổ đánh trọng thương, nhưng nếu có trái cao su, dâu đen sẽ hạn chế được nhiều sát thương hơn và phục hồi cũng nhanh hơn. Và tương lai khi Luffy cùng haki vũ trang cấp cao bọc thêm haki bá vương, sáng tạo ra kiếm mới, cậu sẽ không sợ hoặc khiến haki cấp cao cũng bị bật ngược trở lại. Một bước phát triển vượt bậc của năng lực cao su. Những gì Luffy làm trước Doflamingo, Katakuri và cả Cracker là những gì dâu đen muốn có. Hơn nữa ngoài khả năng phòng thủ thì hắn cũng dễ tấn công đối phương hơn, nhờ khả năng có giãn, dâu đen sẽ hạn chế thêm điểm mù, đồng thời tung ra cú đấm vào góc chết của kẻ thù, như kiểu Luffy đánh với Katakuri vậy. Và đây cũng chính là lý do mà dâu đen đi cướp trái Komu, vì ngay từ đầu hắn đã biết nó có thể bổ trợ cho trái Yami Yami, và nguyên nhân thứ hai là vì dâu đen nhắm đến dâu trắng. Trái Kura là một phần, nhưng vị trí của dâu trắng cũng như bước đệm để trở thành vua hải tặc mới là thứ dâu đen quan tâm nhất. Hắn muốn giết dâu trắng, nhưng thời điểm đó dâu đen chỉ nghĩ ra hai cách. Cách một là đợi ông ta tự chết, và cách thứ hai là liều mạng. Và dâu đen chọn phương án thứ hai bởi đợi chờ có quá nhiều rủi ro. Việc Ace đuổi theo rồi đánh nhau với Teach có lẽ không nằm trong dự tính của hắn. Khi gặp Ace, dâu đen từng mời gọi: Ace, có muốn làm đồng đội của ta không? Chúng ta sẽ tung hoành cả thế giới, kế hoạch thế nào ta đã vạch ra cả rồi. Dâu đen muốn chiêu mộ Ace và định giết Luffy, nhưng việc họ là anh em lại trùng hợp nên hắn mới thay đổi kế hoạch, bắt Ace giao cho chính quyền, qua đó mượn tay hải quân xử dâu trắng, còn bản thân mình thì sẽ ăn hôi. Còn kế hoạch ban đầu mình mạnh dạn dự đoán như sau: dâu đen sau khi có trái Yami Yami muốn nuốt luôn cả trái Komu để có đủ sức mạnh đi khiêu chiến với dâu trắng. Dĩ nhiên là phải cứu thêm đám tù nhân ở tầng 6 cái đã. Dâu đen muốn thấy chỗ dâu trắng nhưng không thể chờ ông chết già, cũng không biết Ace sẽ tới tìm mình, nên kế hoạch của hắn là trang bị đủ sức mạnh để tự mình thách thức dâu trắng. Sức mạnh còn thiếu của hắn chính là Komu no Mi. Đây cũng là lý do khiến cho Teach rất sợ Luffy, phải xài Butchies giết cậu bằng được. Bí mật nằm ở đặc tính cao su, đó chính là năng lực kháng lại năng lực chấn động của bố già. Từ lâu các kiến trúc sư Nhật và phương Tây đã áp dụng các kiểu thiết kế xây dựng đặc biệt để chống lại những trận động đất vừa và nhỏ, song hầu hết đều khó có thể chịu đựng được những cơn địa chấn trên 7 độ Richter. Gần đây họ đã tạo ra sáng kiến xây dựng mới có thể chống rung lắc tốt hơn nhiều. Theo quan điểm của các nhà kiến trúc Nhật, có thể làm giảm nhẹ sức mạnh của những cơn địa chấn bằng cách đặt vào giữa kiến trúc và mặt đất những ống hình trụ làm bằng chất nhựa đàn hồi lắp xen kẽ với các lớp cao su và những tấm kim loại. Hệ thống này có tác dụng giảm nhẹ sức tàn phá của một trận động đất, và kể từ trận động đất ở Kobe năm 1995, nó đã được áp dụng rộng rãi trong việc xây dựng nhà ở, văn phòng làm việc, bệnh viện, trường học, và đến nay trên 2.000 kiến trúc sư đã được xây dựng theo kỹ thuật này. Thậm chí sau này kỹ thuật được nâng cao hơn, họ đã có thể giảm tới 3/4 sức ảnh hưởng của động đất lên các công trình. Nếu có trái cao su, dâu đen sẽ khắc chế được sự chấn động, khắc chế đòn tấn công bằng trái Kura. Với những đòn sát thương vật lý thông thường, hắn cũng hạn chế được phần nào. Như mình đã nêu ở trên, nói chung là có đủ điều kiện cũng như sự tự tin để đi tìm dâu trắng, đặc biệt là khi thức tỉnh, biến môi trường xung quanh trở thành cao su. Teach sẽ khống chế, tấn công kẻ thù đa dạng hơn thay vì cứ hút vào hố đen, làm vậy để đối phó với kẻ không ăn trả ác quỷ. Còn về trái Kura, có lẽ đó cũng là một năng lực hắn thèm khát, vì rất có thể dâu đen ăn được 3 trái khác nhau, cho nên hắn cũng sợ kẻ khác sở hữu trái Komu, khắc chế mất trái chấn động của hắn. Vì vậy dâu đen từ lâu đã thèm khát trái Komu, nhưng cả hai lần đều bị người thân của Lù ngăn cản. Lần một là Shanks, lần thứ hai là Ace. Mặc dù Ace giúp Teach có điều kiện giết và cướp lấy năng lực của dâu trắng, nhưng mối lo của hắn thì vẫn còn nguyên. Hắn cũng đang muốn bổ sung thêm sức mạnh, và chưa biết chừng dâu đen sẽ mò đến Wano quốc thật. Và vừa rồi là toàn bộ giả thuyết của mình về sức mạnh bá đạo của trái Komu, cũng như những gì liên quan tới dâu đen và tranh tóc đỏ. Nếu anh em thấy hay, hãy dành tặng những cái like, share cùng một đăng ký kênh để ủng hộ cho Tốc Ban Guy nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.